孩家的实惠，没人记得记忆忘了10倍，地片空洞背后真相与谎言都不太重要，剩下物与人非。他们想要控制你，各自扮演各自故事里，调查窗背后的人影，接近真相前，他带着秘密一起沉底，时间线被拉长着起，生活还要继续整理，越接近终点就越深信是安排中的成人礼，像被抽干的猫，没人与你拥抱，执念叫不醒我，吃下毒的苹果，等待自信燃烧。醒来，总不能活在过去里期待，看那些虚伪和猜，不知名的牌，不如就让一切重来。好多时候夜里冷的习惯，比你更孤独的人的习惯，空气就像上锁的钟，告诉你别再回头看，时间线被拉长的细，生活还要继续整理，越接近终点就越深信是安排中的成人礼。我把上膛的暗锁对战放在胸口，字面谜题在颤抖，试想那么谁是凶手？久违的脚步声，久违的脚步声，充满经历过后仍然坚持它，仍然做着少数人。Người báo tin đến cục cảnh sát của chúng ta nói Lộ Nghiêu và sở trưởng đã nói chuyện một lúc lâu. Trước khi đi còn ăn trộm bút máy và khuy mạ vàng trên túi áo. Chúng ta có cần báo cảnh sát bắt hắn không? Bắt Lộ Nghiêu sẽ đánh rắn động cỏ. Muốn đối phó với Bạch Lão Đại, cần phải ra một đòn chí mạng. Âu Ninh đã điều tra ra rồi. Vào hôm thầy giáo bị giết đã nói với đồng nghiệp rằng phải đến trường Tam Đường chuộc thân cho một cô gái kỹ viện. Thầy giáo gì mà nhiều tiền dữ vậy? Dạy khoa nào? Thắt lưng buộc bụng không được hả? Chỉ là hôm đó chưa đến nơi đã bị Vương Nhất Đao giết chết rồi. Vậy kỹ nữ đó thì sao? Chẳng phải đang điều tra đây à? Chuyện nhỏ thế này bảo cấp dưới điều tra là được rồi, lại còn phải tự chúng ta đi nữa à? Con gái trường Tam Đường đạo hạnh thâm sâu, kiến thức rộng rãi, người bình thường thực sự không hỏi ra được đâu. Đạo hạnh của kỹ nữ còn có thể thâm sâu được đến mức nào chứ? Anh thử đi xem sao. Bất kỳ ai chỉ cần nói chuyện sẽ có sơ hở. Chỉ cần có sơ hở là tôi có thể tìm ra được điểm đột phá. Xin lỗi nhé, tôi không biết nữa. Cô thử nghĩ kỹ lại xem. Vụ án đó 10 năm trước âm ỉ lắm mà. Xin lỗi, tôi thực sự không nhớ nổi. Không thể nào. Cô là nguyên lão ở đây. Cô ở đây ngay từ đầu. Chuyện lớn như vậy cô không thể nào không biết được. Bình thường tôi rất ít khi đọc báo, cũng rất ít khi ra ngoài. Không biết thì cũng là bình thường. Vậy ít nhất cô cũng phải nghe khách hàng nhắc đến rồi chứ. Chuyện mà khách hàng nói đều là những chuyện phong hoa tuyết nguyệt. Nhắc những chuyện không may mắn đó làm gì? Đầu óc có vấn đề sao? Được. Nếu cô còn không chịu nói thật với tôi sẽ bắt cô về thẩm vấn nghiêm khắc. Được thôi. Tôi thu dọn đồ rồi về với anh vậy. Nếu mà anh không thẩm vấn ra được, chúng ta gặp nhau trên báo nha. Không bà chị à, ngồi đi. Tôi đùa thôi. Nào ăn hoa quả đi. Anh có còn chuyện gì khác nữa không? Nếu không thì tôi còn chuẩn bị đi trang điểm và tiếp khách đây. Đợi chút. Phối hợp với chúng tôi một chút đi. Nghe anh nói như thế, tôi lại nhớ anh rồi. Vụ án mà anh nói đó, tôi vẫn có đôi chút ấn tượng. Lúc trước, thầy giáo đó qua lại ai vậy? Tên là Uyển Thanh. Bây giờ cô ta ở đâu? Xin lỗi, tôi không biết. Được, tôi không hỏi nữa. Cô muốn nói thì nói. Chúng tôi đang vội đi về. Nói cho chúng tôi biết đi. Hóa ra là như vậy. Nghe thấy hết rồi à? Vậy được. Vậy anh rõ tình tiết vụ án rồi đó. Rốt cuộc cô ấy nói gì? Không phải anh nghe thấy hết rồi hả? Tôi giả bộ thôi. Rốt cuộc cô ta nói gì với anh? Cô ấy nói
Các cô Uyển Thanh qua lại với thầy giáo đó cho rằng thầy giáo đó không phải do Vương Nhất Đao giết. Cô ta còn đến cục cảnh sát mấy lần làm ầm ĩ lên, sau đó chẳng đi đến đâu. Chẳng bao lâu sau cô ta chuộc thân. Nghe nói bây giờ thành phóng viên nổi tiếng. Không phải cô ta đã chuộc thân rồi sao? Sao quay lại làm cái đó nữa? Phóng viên không phải là kỹ nữ. Không phải chứ. Từ kỹ nữ thành phóng viên, khoảng cách này cũng lớn quá rồi. Gã Lầu Xanh được dạy dỗ từ nhỏ, cầm kỳ thi họa, cái nào người ta cũng tinh thông cả. Đội xong nghề viết lách chắc cũng không khó đâu. Vậy ở tòa soạn nào thế? Không biết. Vậy sao mà điều tra? Hơn 30 tuổi, vào ngành 10 năm, lại còn là phóng viên nữ. Cả bến Thượng Hải này cũng chẳng có mấy ai. Mấy chuyện này hỏi người trong ngành báo là biết liền à. Đợi chút. Rốt cuộc anh đã nói gì với cô gái ấy? Sao chuyện gì cô ta cũng nói hết cho anh biết? Vậy anh cảm thấy một cô gái hơn 30 tuổi như cô ấy cần nhất là cái gì? Tình yêu. Là khách hàng đó. Động não đi. Tôi... Không phải tôi bảo cô không được vào bếp sao? Cái nồi này có vấn đề. Vậy em không sao chứ? Qua đây. Ngồi xuống. Dầu này cũng có vấn đề. Xem tay nào. Ai bảo cô động vào dầu của tôi? Cô biết đây là dầu gì không? Đây là dầu ô liu nguyên chất ép thủ công của Ý. Biết bao nhiêu tiền không hả? Tay em bị bỏng rồi kìa. Cẩn thận chút đi có được không? Còn đau không? Không sao, không đau nữa. Nhưng mà tôi đau lòng. Chai dầu ô liu đó của tôi, bao nhiêu tiền tôi đền cho anh là được. Có tiền cũng không mua được đâu. Rốt cuộc anh muốn thế nào? To mồm thì ghê gớm lắm à. Được rồi, bớt vài câu đi được không? Thời gian gấp rút, nhiệm vụ nặng nề. Ấu Ninh, mau nghĩ lại xem. Ở Thượng Hải còn mấy phóng viên nữa ngoài em? Ở lĩnh vực nào vậy? Xã hội hay giải trí? Đều được. Không có. Theo nghề 10 năm trước thì sao? Thực sự không có đâu. Ngành này khổ như vậy, dù con cái có hứng thú cũng không chịu nổi áp lực công việc. Kiên trì 10 năm gần như là không thể. Cũng chưa chắc đã là phóng viên, tác giả chuyên mục, tổng biên tập, chủ bút, làm lĩnh vực tin tức gì đó. Thượng Hải thì không thể chỉ một mình cô là nữ chứ. Được. Anh làm được thì tự mình đi tìm đi. Sao phải hỏi tôi nữa? Mấy trăm tòa soạn tôi tìm sao được? Không phải là thám tử nổi tiếng à? Chuyện vặt này không làm khó được anh chứ. Nếu là cây viết nữ thì đúng là có một người đó. Ai vậy? Theo tôi được biết, đây là một cô gái. Thành Khê, tác giả của Thân Báo. Người này ngoài bút sắc bén, chỉ để được vấn đề tồn tại trong xã hội. Nét chữ đẹp, hành văn dùng từ, nhìn vào biết ngay là của nữ. Sao cái tên Thành Khê này nghe quen tai dữ ta? Người chết thứ tư, Lương Văn Đồng, tự là Thành Khê. Nếu tôi nhớ không nhầm, cô ấy bắt đầu viết chuyên mục từ 8 năm trước đó. 10 năm trước rời khỏi trường Tam Đường, đi học 2 năm. Sau đó 8 năm trước vào ngành, còn cùng tên với người chết. Đúng là cô ấy rồi. Hai người đi đâu vậy? Tòa soạn. Xin lỗi. Chúng tôi làm truyền thông, có nghĩa vụ bảo vệ thân phận thực sự của tác giả. Cô ta liên quan đến vụ án. Ông đang bảo vệ một nghi phạm sao hả? Tôi không biết có liên quan đến vụ án hay là không. Nhưng nếu cô ấy là nghi phạm, các cậu là cảnh sát điều tra, lẽ nào không nên lấy chứng cứ phạm tội ra sao? Ông biết tôi là ai có đúng không? Đương nhiên. Điều tra viên trưởng Kiều Sợ Sinh của Tô Giới, danh tiếng lẫy lừng như sấm bên tai. Vậy chắc ông cũng biết tôi đã làm gì trước khi vào phòng điều tra rồi chứ? Biết. Nếu như điều tra viên trưởng Kiều muốn dùng võ, tôi là một kẻ đọc sách, tuyệt đối không có sức chống lại. Nhưng tôi không dám đảm bảo bài viết trên trang nhất của ngày mai sẽ viết thành như thế nào. Hoặc là cậu cứ đốt cả tòa soạn đi đi. Ông nghĩ tôi không dám có đúng không? Được rồi, không chịu nói thì thôi vậy. Tạm biệt. Được rồi. Giờ mà đi chắc chắn ông ta sẽ thông báo cho đối phương. Nếu như đối phương trốn, manh mối sẽ đứt luôn. Yên tâm,
Không đứt được. Đây là gì? Phiếu chi nhuận bút. Trên đó có viết địa chỉ. Cái này trên bàn làm việc của ông ta. Anh ra đường không mang theo mắt bao giờ sao? Phòng ốc hơi lộn xộn, ngồi tự nhiên đi. Nhiều sách phiên bản giới hạn quá nhỉ? Những buổi tối của Medan. Viên mở bao xuất bản lần đầu, còn chữ ký của Maupassant. Tấn trò đời. Thủy hữu truyện của vạn lịch niên giang. Cái này phải bao nhiêu tiền chứ? Xin lỗi, người này hơi có vấn đề về não rồi. Không sao. Người yêu sách ấy mà. Nhìn thấy sách hay sẽ khó tránh khỏi có chút hưng phấn. Cô Thành Khê. Cô là Uyển Thanh đúng không? Đã rất nhiều năm không ai gọi tôi như vậy nữa. Ngay từ đầu cô đã biết chúng tôi sẽ đến. Đương nhiên rồi. Ký hiệu trên hồ sơ rõ ràng như vậy. Chỉ cần nhìn thấy cũng sẽ rất khó không nghi ngờ. Sau đó điều tra đến người liên quan đến người chết. Tìm thấy tôi cũng không khó. Vậy cô đem hồ sơ đến khi nào? Tôi không có thói quen đích thân đến. Tôi gửi qua đó. Vậy sao cô có thể chắc chắn Thẩm Đại Chí sẽ đặt hồ sơ trên bàn trước khi chết để thu hút sự nghi ngờ của chúng tôi chứ? Hắn để hồ sơ trên bàn sao? Đúng vậy. Trước khi chết hắn còn đang đọc hồ sơ. Hắn chết như thế nào? Không biết thật à? Ý của anh đây là tôi đã giết hắn, sau đó để hồ sơ lên bàn hả? Cô hiểu nhầm rồi. Ý của chúng tôi là vụ án mạng này không có liên quan cô. Buổi tối xảy ra vụ án mạng, cô ấy đang truyền thuốc ở bệnh viện San Paris. Thời gian từ 8 giờ tối đến 1 giờ sáng. Sao anh biết? Trên bàn có bệnh án. Cô ấy bị viêm dạ dày cấp tính. Nhìn vào hóa đơn thanh toán có thể thấy thời gian và lượng thuốc ít nhất cũng cần đến 5 tiếng đồng hồ. Vậy sao anh có thể chắc chắn là cô ấy truyền thuốc chứ? Trên tay cô ấy có lỗ kim. Điều tra viên trưởng Kiều hôm nay anh ra ngoài không mang theo mắt à? Nếu như hai người còn không tin, có thể đến bệnh viện điều tra. Hiện trường có rất nhiều nhân chứng. Bác sĩ, y tá, bệnh nhân, cũng phải đến mấy chục người. Nếu như tôi đoán không nhầm, mấy năm nay cô vẫn luôn âm thầm điều tra vụ án năm đó. Cuối cùng cô phát hiện người giết Lương Văn Đồng không phải là Đao Phủ, mà là Thẩm Đại Chí, người đã thăng cấp lên làm trưởng phòng. Đúng vậy. Bao nhiêu năm qua, may mà có các chị em ở trường Tam Đường giúp đỡ. Cuối cùng cũng để tôi tìm được một người nhìn thấy Thẩm Đại Chí vào đêm xảy ra vụ án. Nghe anh ta nói, lúc đó Vương Nhất Đao say nằm ra đất, căn bản không thể giết người. Ý cô là Thẩm Đại Chí giết người yêu của cô, sau đó đổ oan cho Vương Nhất Đao à? Ban đầu tôi cũng chỉ là suy đoán, nhưng sau đó rất nhiều chị em nói cho tôi biết, năm đó do Thẩm Đại Chí không biết chữ nên rất không được như ý khi trong đội tuần tra, thường lưu luyến ở trường Tam Đường. Rồi sau khi uống say, thường lăng mạ những người có học. Tối hôm đó khi anh Lương đến chuộc thân cho tôi, đã gặp phải Thẩm Đại Chí sau khi đã uống say, nên mới xảy ra vụ án giết người. Chuyện này cũng chỉ là phỏng đoán của cô, có đúng không? Sự thật cũng được mà phỏng đoán thì cũng được. Tối hôm đó, lúc tôi gửi hồ sơ cho Thẩm Đại Chí, còn để lại cho hắn một bức thư. Tôi nói với hắn, nếu không nhận tội, tôi sẽ đăng chuyện này lên báo. Kết quả tối hôm đó hắn đã chết bất đắc kỳ tử. Anh nói xem, có phải hắn âm mưu chuyện xấu nên ác giả ác báo không? Thành Khê không có hiểm nghi phạm tội thật à? Có nhân chứng mà anh trai. Có lẽ cô ta đã mua chuộc bác sĩ và y tá tối hôm đó thì sao? Mấy chục người làm chứng đó, anh mua cho tôi coi. Cho dù không phải cô ta đích thân ra tay, chắc chắn vụ án này cũng liên quan đến cô ta. Tại sao? Trực giác. Tin tôi đi. Lúc cô ta nhắc đến Thẩm Đại Chí, tôi có thể cảm nhận được rõ ràng sát khí trong mắt cô ta. Có động cơ phạm tội không có nghĩa sẽ phạm tội thật. Huống hồ hung thủ thực sự sẽ không hướng manh mối đến bản thân mình.
Đi đâu vậy? Hương Mãn Lâu. Làm gì? 10 năm trước Vương Nhất Đao ném xác trước Hương Mãn Lâu bị bắt. Lượng về chỗ cũ thôi. Anh muốn ăn chực bữa khuya chứ gì? Làm gì vậy? Trang trí được đấy. Ông chủ cũng hào phóng đó. Điều tra viên trưởng kêu cậu đến rồi à? Sao hôm nay không dẫn bạn gái đến thế? Anh ta có mấy bạn gái. Chàng trai này là... Tôi là bạn trai của anh ta. Tôi họ Lộ. Cậu Lộ xin chào, xin chào. Đừng nghe anh ta nói linh tinh. Lần này chúng tôi đến đây là nghe ngóng một vụ án 10 năm trước. Vụ án 10 năm trước đó? Vụ nào vậy? 10 năm trước có một đao phụ bị bắt trước cửa tiệm của các ông. 10 năm trước ở trước cửa tiệm của chúng tôi sao? Điều tra viên trưởng, cậu có thể gợi ý thêm một chút được không? Sao tôi không có chút ấn tượng nào? 10 năm trước, ngày mùng 5 tháng 2. Chà trách, chà trách. Hương Mãn Lâu của chúng tôi, ngày mùng 6 tháng 2, 10 năm trước mới khai trương. 10 giờ sáng làm nghi thức treo biển. Ông Bạch cũng đến, còn tặng cả giỏ hoa. Oách lắm đó. Cả đời tôi cũng không quên được. Không nhớ nhầm ngày chứ. Chuyện này sao có thể nhớ nhầm được chứ? Ngày mùng 6 tháng 2 năm đó, 23 tháng Chạp, đó là ngày tốt hoàng đạo. Tôi đã mời đại sư tính cho đó. Được, chúng tôi biết rồi. Thế này đi, ông xuống chuẩn bị chút đồ ăn đêm cho chúng tôi. Hôm nay hai cậu có lộc ăn rồi. Có cá cơm Tĩnh Giang vừa mới đến. Tôi bảo nhà bếp gói một ít hoành thánh nhỏ, đợi lát nữa mang lên cho các cậu ăn thử cho biết nha. Đợi chút, đợi chút. Cũng thú vị đó. Nghĩ ra được gì rồi? Không có. Cái bút Parker của anh bị rò mực. Tôi định sửa lại rồi trả lại cho anh đó. Tặng cho anh đó, mau nói đi. Dựa vào hồ sơ cho thấy, buổi tối ngày mùng 5 tháng 2, Vương Nhất Đao giết người trong lúc vứt xác ở trước Hương Mãn Lâu thì bị bắt. Sau đó thẩm vấn cả đêm đến tối ngày mùng 6 tháng 2 thì bị xử bắn, có phải chưa? Đúng vậy. Nhưng 10 giờ sáng ngày mùng 6 tháng 2, Hương Mãn Lâu mới treo biển. Nghĩa là khẩu cung của Vương Nhất Đao tuyệt đối không thể xuất hiện 3 chữ Hương Mãn Lâu được. Vậy ý của anh là khẩu cung nó bị làm giả. Nếu như Thẩm Đại Chí đúng là hung thủ mưu sát thầy giáo, vậy thì hắn muốn đổ tội danh lên người của Vương Nhất Đao, chỉ có thể câu kết với những cảnh sát làm cùng mình làm khẩu cung giả mà thôi. Những thứ bọn họ nhìn thấy tối hôm đó có lẽ là nhà hàng chưa treo biển, còn đang đợi khai trương. Nhưng để khẩu cung có vẻ chân thật tường tận hơn, sau đó họ đã quay đi một vòng. Nhưng họ không ngờ rằng chính 3 chữ Hương Mãn Lâu này lại khiến bọn họ lộ ra sơ hở. Tiếp theo, phải tìm cho ra cảnh sát ghi chép lời khai của Vương Nhất Đao cùng Thẩm Đại Chí năm đó. Anh đi đâu vậy? Điều tra vụ án. Ăn xong rồi điều tra không được hả? Thử đi. Mới làm đó. Thế nào? Thế nào? Kiểm tra hồ sơ cả một đêm. Thế nào? Có manh mối gì chưa? Có rồi. Tốt quá rồi, nói thử xem. 10 năm trước, người thẩm vấn Lương Nhất Đao cùng Thẩm Đại Chí là anh đúng không? Ý cậu là gì? Tìm anh cũng mất nhiều công sức thật. Chúng tôi điều tra hồ sơ phát hiện cục cảnh sát bị cháy không lâu trước đây, thiêu rụi một đống hồ sơ cũ, bao gồm hồ sơ 10 năm trước. May mà điều tra viên trưởng Kiều quan hệ rộng, tìm được cảnh sát cũ năm đó. Nghe ngóng một hồi mới biết là hai người cùng thẩm vấn. Cũng chính từ sau vụ án đó trở đi, anh mới bắt đầu lên như diều gặp gió. Đúng vậy. Sau đó thì sao? Sau đó chúng tôi nghi ngờ 10 năm trước là anh đã giết thầy giáo, sau đó cùng Thẩm Đại Chí vu oan giá họa cho Vương Nhất Đao. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Đừng lo lắng, hiện tại chỉ nghi ngờ mà thôi. Lão gia có biết không? Sau khi kết thúc vụ án, tôi đích thân đi nói với mấy thôi.
Lão già bảo cậu đến giúp tôi. Cậu lại đổ tội cho tôi sao? Được, tôi muốn nghe xem sao tôi lại biến thành hung thủ giết người rồi đây. Nào, anh cứ ngồi xuống. Ngồi xuống trước đi. 10 năm trước, Vương Nhất Đao chém chết 3 người liên tục. Anh nhận lệnh truy bắt, điều tra được tung tích của nghi phạm ở gần Hương Mãn Lâu. Trong quá trình truy bắt, anh và phạm nhân có xung đột ẩu đả. Sau đó, ngồi sát thầy giáo đang vội tới kỷ viện. Anh dùng phần thưởng lớn của Vương Nhất Đao và biên chế chuyển thành cảnh sát chính thức ra làm điều kiện, mua chuộc Thẩm Đại Chí đang tuần tra tại đó. Sau đó anh và Thẩm Đại Chí thẩm vấn Vương Nhất Đao thâu đêm, nhưng lúc đối phương ngủ say, một lúc khiến hắn ta nhận 3 tội danh trước, rồi đổ nốt tội ngộ sát người thứ tư lên đầu hắn ta. Một mũi tên trúng vô 2 đích. Anh thăng chức, Thẩm Đại Chí phát tài. Chơi hay thật đấy. Nghe cậu nói kìa. Nói thì phải có chứng cứ chứ. Vụ án của 10 năm trước, các anh cho rằng việc đã kết thúc, nhưng không ngờ rằng 10 năm sau, tình nhân của thầy giáo, cô kỹ nữ đó, đã gửi một tập hồ sơ cho Thẩm Đại Chí, ép hắn nhận tội. Lão Thẩm cũng là người thật thà, lập tức bị dọa đến hồ đồ, muốn tìm anh để bàn bạc đối sách. Anh thì hay rồi, đã làm thì làm tới cùng, trực tiếp giết hắn diệt khẩu. Đặc sắc, rất đặc sắc. Cậu đây đang điều tra hay đang viết tiểu thuyết vậy? Chúng ta đều biết tình hình hôm qua. Một căn phòng kín hoàn hảo, tôi xin hỏi, tôi giết người thế nào? Mấy trò ảo thuật như thế này, lừa gạt kẻ ngốc còn được. Nói chuyện tử tế có được không? Hiện trường vụ án được xác định là phòng kín với 3 tiền đề: cửa khóa trái, cửa sổ khóa trái, quạt gió quay. Ngoài ra không có lối ra nào. Hơn nữa, căn cứ vào lời viên cảnh sát tại hiện trường tối hôm qua nói, lúc bọn họ xông vào phòng để kiểm tra, khóa cửa chính và khóa cửa sổ. Hơn nữa còn tận mắt nhìn thấy quạt gió đang quay. Anh có ý gì? Thế quạt gió quay thì làm sao người chưa qua được? Đây chỉ là một thủ thuật che mắt mà thôi. Hung thủ đã làm trước 2 việc: đặt một tấm gương ở chỗ lộ ra bên dưới rèm cửa, đặt một chiếc quạt gió cắm điện ở góc chết phía đối diện với nó. Vậy là hung thủ có thể đi xuyên qua chiếc quạt gió bị rèm cửa che lấp, nhưng lại không hề cắm điện. Hơn nữa, người vào phòng cũng sẽ hiểu lầm rằng quạt gió vẫn luôn quay. Đến chiêu này mà anh cũng nghĩ ra được. Có thể thấy lúc đó anh rất là hoang mang. Cho dù là như vậy, cũng không thể chứng minh được tôi là hung thủ. Tôi vẫn chưa nói xong mà. Sau khi vụ án xảy ra, không có ai vào căn nhà nữa, cho thấy hung thủ ẩn mình trong cục cảnh sát. Anh thoát khỏi căn phòng đó, sau đó trà trộn vào đại sảnh tầng 1, giả vờ nghe thấy tiếng súng cùng lúc với mọi người. Viên cảnh sát buổi sáng nói với tôi anh ta tắt quạt gió. Vậy cho hỏi sau khi vụ án xảy ra, trước khi chúng tôi tới, người có thể lấy lại chiếc quạt đó ngoài anh ra, còn có thể là ai chứ? Tôi cũng vẫn chỉ có câu nói đó. Chứng cứ đâu? Tội phạm thông minh đến đâu cũng sẽ để lại dấu vết tại hiện trường. Mời. Không tin các anh thử xem. Chắc chắn có thể treo ra ngoài. Quả thật. Chỉ cần quạt gió không quay, dùng sức một chút là có thể uốn cong cánh quạt. Treo ra ngoài không là vấn đề. Tôi với những người khác đi lên từ sảnh cùng lúc. Việc đó của anh không được tính là bằng chứng ngoại phạm. Anh nhảy xuống từ đây, sau đó nhảy xuống bồn hoa tầng 1, rồi lại lẻn quay về đại sảnh gặp mọi người. Còn sở trưởng thì giả vờ là vừa tan sở, tất nhiên cũng sẽ mặc cảnh phục. Nhưng có phải bộ cảnh phục trên người anh ta thiếu thứ gì đó hay không? Thiếu một cái khuy. Bộ quần áo này cũ rồi, rơi một cái khuy thì có gì kỳ lạ? Đúng là không có gì kỳ lạ. Có điều tôi còn biết cái khuy này của anh hiện tại đang ở đâu đó. Xin phép nhé.
Khuy bị rơi ra đương nhiên là tôi phải để ở trong túi rồi. Chứng minh được gì? Cái khuy thì tất nhiên không thể chứng minh được gì. Nhưng trên cái khuy này lại có một sợi chỉ màu đỏ. Đây là do tôi buộc vào. Lúc ở văn phòng của anh tôi thấy chiếc khuy này đẹp quá nên đã cắt nó xuống rồi đặt dưới chiếc quạt điện này. Chỉ có hung thủ mới lo lắng có phải mình để lại manh mối gì không. Sau đó anh đã giấu chiếc khuy này đi. Có câu nói thế nào nhỉ? Thông minh quá bị thông minh hại. Anh còn gì muốn nói được không đây? Sở Sinh, để tình đồng môn của chúng ta, trước đây tôi cũng từng giúp cậu. Anh, tôi đang mặc cảnh phục đó. Được, xin chuyển lời tới lão gia. Đã gây phiền phức cho các ông rồi. Xin mời. Cầm đĩa hát giúp tôi. Hiệu suất vụ phá án này cũng cao đấy chứ. Nhường rồi. Nhường rồi. Mời ngồi. Làm gì vậy? Muốn phỏng vấn tôi sao? Phá án như thế nào vậy? Nói cho tôi biết đi. Được thôi. 3 đồng đại dương. Tiền nhuận bút của tôi mới được bao nhiêu chứ? Không sao, tôi đâu vội. Cô gom đủ tiền rồi hẳn tới. Được. Tôi đi hỏi anh Sở Sinh. Yên tâm, hung thủ của vụ án này chính là môn sinh đắc ý của lão gia nhà các cô. Việc xấu trong nhà thế này sẽ chẳng có người nào nói ra, ngoài kẻ ngốc khờ khạo. Cô là phóng viên hành lang hay là ban cái rìu vậy? Con gái nhà lành có học hành cũng không biết hiền diệu như mì chút. Ít nhất cũng phải ý tứ chứ. Cô thế này cả đời không gả được trai đâu. Được, thì tôi ý tứ. Tôi ý tứ. Tôi ý tứ này. Anh đừng có chạy đó. Đừng chạy. Cháu có biết ta bỏ bao nhiêu công sức mới cho cậu ta lên được làm chức sở trưởng không? Lão già, anh ta giết người đó. Chứng cứ xác đáng sao cháu tha cho anh ta được? Cháu chưa từng giết người sao? Cháu chưa từng giết người vô tội. Mấy năm nay, vong hồn dưới tay cháu đều là người trong giang hồ, không một ai là dân thường. Nếu ngài vẫn kiên quyết bằng được thì cũng được. Cháu có thể tìm một người gánh tội. Nhưng ngài cho cháu từ chức điều tra viên trưởng này đi. Cháu, anh ta đã làm việc tán tận lương tâm như vậy mà cháu vẫn tha cho anh ta. Sau này đối diện với các anh em kiểu gì được chứ? Thằng nhãi này, cái tính này vẫn giống như lúc nhỏ, cứng đầu cứng cổ, động tí là rồ lên. Nếu ngài vẫn chưa hết giận thì dùng gia pháp trừng trị cháu chấp nhận. Cháu đâu có làm sai cái gì. Ta trừng trị cháu làm gì? Còn phía áp bắt ta sẽ tự nghĩ cách. Còn cháu ngoan ngoãn ở tô giới cho ta. Lão gia anh minh. Sở trưởng cảnh sát áp bắt đã nhận tội rồi. Sau này vị trí này sẽ đổi thành người của tôi. Sức ảnh hưởng của Bạch lão đại tại Hoa giới sẽ dần dần suy yếu. Nhổ cái răng này đúng lúc thật đấy. Tuy rằng sự việc phát triển có lợi cho chúng ta, nhưng Kiều Sở Sinh và tùy tùng của hắn có hiệu suất điều tra cao như vậy. Tôi lo lắng nếu cứ mặc họ phát triển như vậy, sau này sẽ thành cái họa không hề nhỏ. Tên Kiều Sở Sinh đó chẳng có tài cán gì hết. Có thể phá được án này là nhờ Lộ Nghiêu phải nhanh chóng giải quyết người này đi. Nhưng Lộ Nghiêu học ở Cambridge, có rất nhiều bạn học có sức ảnh hưởng tại Thượng Hải này. Nhà hắn ta cũng rất giàu có, lúc cần có thể lôi kéo hắn ta nhập hội. Tôi tin rằng dựa vào thân phận, trí thông minh và trình độ học vấn của hắn ta, tuyệt đối không muốn chung hội với đám hạ đẳng đó.
Môi trường không tồi đấy chứ. Whisky. Vâng. Đây là khoản tiền còn lại của vụ án trước. Anh đếm đi. Cảm ơn ông chủ Kiều. Tiền có đủ không? Cũng đủ ăn thôi à. Sao anh không hỏi xin người nhà? Anh điều tra tôi rồi sao? Điều tra rồi. Làm tôi giật cả mình. Có gia thế mạnh như vậy, sao anh sống thảm hại quá? Tôi hỏi anh nha, giữa tiền và thể diện chỉ có thể chọn một. Anh chọn cái gì? Đương nhiên tôi chọn thể diện. Vậy chúng ta coi như là ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Về sau này thường xuyên gặp nhé. Có ai không? Có ai không? Xin mở cửa ra. Mở cửa. Cô là ai vậy? Tôi xin anh đó cho tôi vào đi. Anh cho tôi vào đi. Tôi xin anh mở. Đừng qua đây. Đừng qua đây. Có ai không? Cứu tôi với. Anh đừng qua đây. Có ai không? Anh đừng qua đây. Có ai không? Xin nhường đường một chút. Cảm ơn. Có chuyện gì vậy? Vẫn chưa rõ. Trời ạ, đây là... Chờ chút, tôi vẫn chưa chụp ảnh. Lát nữa hãy chụp tiếp. Bao nhiêu người thế này, em chú ý chút đi. Răng đó là thật hay giả? Sao anh biết được? Đây là ma cà rồng đó. Ma cà rồng. Phóng viên vừa rồi nói thân phận người chết vẫn chưa được chứng thực. Em nhỏ tiếng cho anh đi. Vậy đi, tới rồi. Không phải chứ, các anh làm gì vậy? Hiện trường vụ án được giữ rất tốt. Anh chỉ có 5 phút. Khẩn trương xem, khẩn trương thu dọn. Đây không phải việc của người khám nghiệm tử thi sao? Phiền anh mở miệng anh ta ra. Rồi sao? Anh nhìn kỹ chút đi, miệng anh ta đầy răng nhọn. Chắc chắn không phải là con người. Người bắt cóc tôi từ nhà tới đây mới không phải là con người đó. Nào. Sáng sớm có một người phụ nữ bị theo dõi, đuổi theo tới mấy con phố, cuối cùng tới hiện trường vụ án. Người theo dõi đột nhiên tự bốc cháy, lửa nhanh chóng bùng to, tử vong trong tích tắc. Hơn nữa hiện trường có nhân chứng. Người phụ nữ đó đâu rồi? Bị kích động, tâm trạng không ổn định. Lát nữa khi anh hỏi, chú ý chừng mực. Tôi sẽ cố gắng. Lâm Khương, anh là... Chị không nhận ra tôi sao? Lộ Nghiêu nè.
Tôi cũng học Cambridge, nhỏ hơn chị 2 khóa. Trong tiệc chào mừng sinh viên năm nhất, chị còn cài hoa ngực giúp tôi nữa. Tam thổ. Cậu sao cậu ở đây? Thời gian trước tôi cãi nhau với cha tôi, giờ chỉ còn cách tự lực cánh sinh. Gần đây điều tra án giúp điều tra viên trưởng Kiều phòng điều tra. Thôi không nói gì tôi nữa, hiện giờ chị sao rồi? Cậu nghĩ sao? Chú là nhân chứng của vụ án này đúng không? Chú nhìn thấy gì? Nói cho tôi biết đi. Tôi là phóng viên của tờ báo Tân Nguyệt. Chú yên tâm, tôi sẽ che giấu danh tính người báo tin mà. Có phí tình báo đó. Cô biết không? Người đó bị thiêu chết đó. Cái này tôi cũng biết mà. Vậy cô có biết gặp sáng là chết là gì chứ? Gặp sáng gì? Tôi nói cô nghe, loại quỷ này lúc chưa có ánh sáng mặt trời, hắn ta vốn định ra ngoài ăn thịt người. Ánh sáng chiếu lên người hắn, đùng một cái, quỷ liền bị thiêu chết. Cô bảo xem có đáng sợ không? Sau đó thì sao? Sau đó thì sao? Sau đó thì không còn sau đó nữa, chú. Các anh rút sớm quá vậy. Em muốn tiếp tục xem cũng được. Anh và Tam Thổ phải về phòng điều tra nói chuyện với nhân chứng tiếp. Chờ chút. Em quá gian xe anh. Em lại đi đâu nữa? Thì về phòng điều tra chứ đâu, nếu không thì đi đâu? Anh tìm gì vậy? Trà. Chẳng phải trên bàn có rồi. Trà đó tệ lắm. Anh có trà ngon thì mau đem ra đây. Kiếp trước tôi nợ anh hả? Mau lên, anh keo kiệt thế làm gì? Chị uống chút trà cho bớt sợ đi. Chuyện gì thế này? Nó là đàn chị ở Đại học Cambridge. Tuyệt đối không có đơn giản như vậy đâu. Anh xem anh ta đê tiện như vậy. Đê tiện sao? Chẳng phải rất là nhiệt tình à? Anh đã bao giờ thấy anh ta tốt bụng với con gái như vậy, khách sáo đến vậy chưa? Cũng đúng. Cậu có gì cần hỏi thì hỏi nhanh đi. Buổi chiều tôi còn có bệnh nhân. Bệnh nhân sao? Tôi làm việc ở bệnh viện Hồng Nhân. Vậy cách hiện trường vụ án cũng không quá xa. Hôm qua tôi trực ca đêm. Sau khi tan làm mới đi được có vài bước, tôi đã cảm thấy có người theo dõi tôi. Ban đầu tôi cho rằng đó là cướp, sau đó phát hiện là không phải. Nói vậy là sao? Tôi ném ví tiền cho hắn, nhưng hắn không hề nhặt, vẫn tiếp tục đuổi theo tôi. Anh đừng qua đây. Tôi đưa hết tiền cho anh. Anh đừng qua đây. Có ai không? Ở trong ngõ, tôi suýt bị hắn bắt rồi. Chị có thể diễn tả lại cho tôi được không? Tôi muốn biết vị trí và động tác lúc đó nữa. Tới rồi. Giữa ban ngày thế này, quả nhiên rất là bá đạo. Đây là nghi thức của nước nào vậy? Kệ là nghi thức của nước nào. Dù sao thì chắc chắn hai người họ có tình ý đó. Là thế này này. Như thế nào? Nếu lúc đó tôi không đập vào mắt của hắn, có thể tôi đã chết rồi. Vậy chị có quen kẻ theo dõi không? Chắc là không quen. Chắc là mặt hắn ta quấn đầy băng vải, chỉ lộ ra đôi mắt và cái miệng thôi. Hơn nữa khi lại gần, tôi ngửi thấy một mùi thối rữa, giống như mùi xác khô. Hơn nữa, hắn còn có răng sắt đầy miệng. Điều này chứng tỏ điều gì? Có người cho rằng đó là ma cà rồng. Cậu tin điều này sao? Thứ khoa học không chứng minh được, chúng ta cũng không thể phủ nhận tất cả. Hơn nữa nghe nói người đó còn gặp ánh sáng là chết. Đây chẳng phải cũng là đặc điểm của ma cà rồng? Tam Thổ, cậu là sinh viên của Trinity College. Nếu để giáo viên của cậu nghe được những lời này, ông ấy sẽ nói gì? Thích nói gì thì nói thôi, dù sao họ cũng không ưa tôi. Ông ấy nói với tôi, cậu là sinh viên ưu tú nhất trong khóa của cậu đó. Làm học vấn đòi hỏi người có sự kiên nhẫn. Loại người như tôi thì thôi đi. Buổi tối chỉ có thời gian không? Sao vậy? Đường Bối Đan có một nhà hàng Pháp mùi vị rất ngon. Tôi vẫn chưa biết mấy giờ tan làm. Chờ kết thúc rồi nói vậy. Cậu còn gì muốn hỏi không? Hết rồi.
Tôi đưa chị về. Không cần. Cậu điều tra cho tốt đi. Nếu không giải quyết được việc này, tôi cũng không dám đi làm. Người yêu cũ hả? Sao có thể chứ? Vậy thì trước đó là yêu đơn phương. Từng có thinh thích một chút. Rồi sau đó, sao lại không theo đuổi đi? Tự ti. Anh còn biết tự ti sao? Lý tưởng của chị ấy là trở thành phu nhân Curry. Tiếc là tôi không phải là Curry. Người chết cơ thể ốm yếu, móng tay đặc biệt dài. Trước khi bị thiêu cháy, các mô da có vết bầm tím, hơn nữa có đầy nếp nhăn, trông khắp người đều thấy bệnh. Vậy răng nhọn đầy miệng thì sao? Đây, đảm bảo là thật. Cô đừng động vào hắn, cẩn thận rạch vào mình đó. Anh tưởng hắn là ma cà rồng thật đấy à? Dù không phải thì trên người hắn cũng có vi khuẩn chứ. Bị lây thì ai chịu trách nhiệm? Phần da của người chết không có hiện tượng phù thủng xung huyết rõ ràng, hay có phản ứng viêm nhiễm. Trong các mô cũng không có phản ứng nhiệt hay dấu hiệu hội chứng hô hấp. Cho nên điều này cho thấy anh ta bị thiêu sau khi chết hả? Vì lý thuyết mà nói thì đúng là như vậy.